Chào quý vị và các bạn, hôm nay anh em lại tiếp tục tiến hành đi săn. Nó đây à? Cái này không? Rồi. Cẩn thận đấy. Đấy. Nhanh qua đi. Kia cấp lại đi. Rồi. Thế con này con bén nhá. Thì chi băng không? Thì anh được không? Làm như là anh cũng sống chú. Không. Hai con đẹp lắm. Đây chích con này trước đi. Này, đẹp. Đâu đấy? Đưa kẹp đây. Đấy gì đấy? Ui rồi ơi, bắt kiểu gì đấy? Rồi hai trượt 20 con liền. Một lúc nữa là nổi mà. Thế thì cái đoạn đầu cũng không